Chào các bạn, Food Love Sam tới rồi đây. Mở đầu series khám phá quán Việt tại Manila, hôm nay Sam sẽ đưa các bạn đến với một nơi mà nếu được bịt mắt đưa tới thì chắc chắn bạn sẽ tưởng mình đang đứng giữa lòng Sài Gòn, chứ không phải Manila đâu. Và đó là quán nào? Đồ ăn ở quán ra sao? Hãy cùng theo chân Sam nhé! Tada! Đó chính là Âu Sài Gòn, một quán mới toanh tại Makati nằm ở tòa LiênNia 2, rất dễ tìm nha các bạn. Quán mở cửa từ 10 giờ 30 sáng tới 10 giờ khuya. Không gian quán thì đậm chất Sài Gòn xưa đúng như tên gọi. Menu ở đây đa dạng các món ăn chính và ăn vặt đậm chất Sài Gòn như cơm tấm, bánh mì, bún, phở, gói cuốn, cà phê. Hôm đó mình đi 2 người nhưng cũng gọi kha khá món đặc trưng của quán để trải nghiệm và review cho các bạn. Đầu tiên là món phở bò. Mình đến quán lúc 5 giờ chiều với một chiếc bụng réo ầm ầm, nên lúc bát phở được bưng ra với hương thơm ngào ngạt, được nếm thử thìa nước dùng đầu tiên thì trời ơi, mình đúng kiểu được hồi sinh. Ưu điểm là nước dùng đậm đà, thơm phức, bánh phở dẻo dai không nát, miếng thịt bò thái dày nhưng vẫn mềm tan, không bị dai, đặc biệt là nhiều hành lá cho những ai thuộc team thích ăn hành giống mình. Tuy nhiên nước dùng chưa được nóng lắm nên mình trừ 1 điểm, chấm 9 trên 10 nha. Món thứ hai là bánh mì truyền thống. Có ai là người Hà Nội nhưng fan ruột của bánh mì Sài Gòn giống mình không? Bánh mì ở đây đúng chuẩn bánh mì Việt Nam, vỏ giòn, ruột xốp, nhân có chả, thịt nguội, pate, rau thơm, đồ chua, hành lá. Tuy nhiên theo cảm nhận của mình thì bánh mì chưa có nước sốt và hôm đó quán cho hơi ít nên phần nhân chưa được đậm đà lắm. Mình chấm 8 trên 10 nha. Món tiếp theo mình thử là gỏi cuốn, món ăn mà tất cả bạn bè người nước ngoài của mình đều mê. Cắn một miếng vị ngọt của tôm, béo của thịt, hơi hăng của hẹ, thơm nồng của rau và đồ chua, hòa quyện cùng với tương đậu phộng, thêm chút ớt xay của quán là bùng nổ vị giác. Cắn một miếng lại muốn cắn miếng thứ hai, ăn một chiếc lại muốn ăn chiếc thứ hai, nhưng mà mình phải kiềm chế tem tém lại để còn thử tiếp những món khác. Ăn đến đây là bụng mình cũng lưng lưng rồi, nhưng khi nhân viên bê bát bún thịt nướng ra thì mình đã không kìm lòng được mà cầm đũa gắp liên tục. Suất bún đầy đặn gồm có thịt nướng, chả giò, mỡ hành, đậu phộng, rau thơm. Thịt được nướng chín tới nên rất mềm, vừa ăn thấm vị, chả giò giòn rụm không bị ngấm dầu. Nước mắm pha mặn ngọt hài hòa vừa ăn. Đặc biệt là quán cho rất nhiều rau dưa và đồ chua ăn kèm. Gắp một đũa bún, thêm miếng thịt nướng, miếng rau, miếng đậu phộng. Nửa đêm vừa edit video mà mình vừa nuốt nước miếng ừng ực đây ạ. Cuối cùng là cơm tấm sườn bì chả. Đĩa cơm ở đây rất đầy đặn, được trang trí đẹp mắt và có canh ăn kèm. Sườn tấm ướp đậm đà thấm vị, bì thính thơm. Tuy nhiên theo cảm nhận cá nhân mình thì chả trứng chưa được thơm mùi mắm đặc trưng lắm. Suýt thì quên mất review đồ uống. Mình gọi Milo thạch cà phê, hơi ngọt so với khẩu vị của mình. Thạch cà phê giòn giòn ăn vui vui, bạn nào muốn có thể thử nha. Nhìn vào những chiếc bát ít clean, sạch sành xanh là các bạn hiểu mình đánh giá như thế nào về Âu Sài Gòn đúng không ạ? Các bạn nhanh nhanh phi ngay tới quán để tự mình trải nghiệm nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi Food Love Sam. Chúc các bạn ăn ngon!